bạn trên kênh Ăn Ngon Cùng Chị Chính. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn một cái món ăn vặt vô cùng dễ làm. Đó chính là món nuôi chiên bơ tỏi. Nào chúng ta cùng thực hiện. Rồi, nguyên liệu chính của món này đó là nuôi. Cái con nuôi này là chúng ta mua ở tiệm tạp hóa hoặc là siêu thị đều được ha. Cái này là 250 gram. Rồi tỏi chúng ta có 50 gram. Sau đó chúng ta xắt ra và băm nhuyễn. Đường 2 muỗng canh. Ớt khô 1 muỗng canh. Nước mắm là 2 muỗng canh, 1 muỗng cà phê nước cốt chanh, 2 muỗng canh tương ớt, và đây là bơ lạc. Cái bơ này để sử dụng làm bánh đó các bạn. Cái bơ lạc này thì chúng ta sẽ sử dụng là 1 muỗng canh như này ha. Đầu tiên chúng ta sẽ đem nuôi đem đi chiên. Rồi chúng ta sẽ cho dầu ăn vào rong chảo ha. Chúng ta sẽ cho cái dầu ăn này cái lượng cho nó khá một chút, và chờ dầu phải thật là sôi. Các bạn lưu ý nha, để chiên cái món nuôi này thì chúng ta phải chờ dầu thật là sôi thì chúng ta mới có thể thả nuôi vào được. Nếu không là nuôi nó sẽ bị sượng đó các bạn. Nó sẽ ở bên ngoài thì nó chín nó giòn, nhưng mà bên trong thì nó bị cứng hoặc là nó bị dính răng. Rồi chúng ta bật bếp lên ha. Rồi đây các bạn, chúng ta sẽ đây nè, các bạn chú ý nha. Rồi đây nè, cái dầu của chúng ta đã sôi nè, mình thả đũa vô mình thấy nè ha. Rồi chúng ta sẽ cho nuôi vào. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta sẽ cho một lần ít thôi. Rồi đây các bạn, nè chúng ta chiên cho nó tới hết cái phần nuôi này, các bạn nhìn thấy không? Rất là hấp dẫn nè. Nè, đó, cái phần chúng ta đã chiên rồi. Ở phần này chúng ta đợi cho nó vàng vàng thôi là đã vớt ra được rồi đó, để một hồi chúng ta trộn với tỏi ớt nữa là vừa. Rồi, cái phần dầu đang nóng như thế này thì mình sẽ bật lên và chúng ta sẽ làm sấy vàng cái phần tỏi đi. Chuẩn bị chúng ta sẽ cho vào đây phi luôn. Đó, các bạn thấy không? Rồi mình nhỏ lửa xuống nha các bạn. Dầu nó đang nóng rồi. Ớt thì chúng ta chừa lại đó. Chỉ cần mà tỏi hơi vàng vàng là chúng ta bắt đầu tắt bếp, tại vì để khi mà mình để xuống là tỏi nó còn vàng nữa đó. Rồi đó, như thế này là chúng ta tắt bếp là được rồi đây nè. Các bạn nhìn nè, thấy không? Đó, như thế này là chúng ta tắt bếp. Tại vì tỏi nó sẽ còn vàng nữa. Rồi, chúng ta sẽ chích nó ra. Các bạn thấy không? Để nó xuống, cạo nó xuống. Rồi chúng ta vớt cái vợt lên. Rồi chúng ta để cái tỏi này để ủng hộ, chúng ta sẽ sấy cái phần nước mắm đường ha. Rồi đây các bạn, đây là cái phần nuôi mà chúng ta vừa chiên xong. Đó, mình đem ra đây, đây là phần tỏi mình vừa chế xong. Bây giờ chúng ta sẽ đi tới các bước tiếp theo, đó là mình sẽ đem sấy lại, mình sẽ đem cháy đường, nước mắm, đường và tương ớt với bơ. Rồi mình sẽ thao tác cho các bạn thấy nha. Nè, các bạn, chúng ta sẽ lấy bao nhiêu đây bơ nè. Nhìn ha, quan sát ha. Một phần này còn lại mình có thể làm thêm một lần nữa đó. Đó, mình để nhiều một chút thì nó vẫn ngon chứ. Nhưng mà chúng ta không có chuẩn bị được bơ thì chúng ta có thể sử dụng dầu ăn. Không có bơ, chúng ta không chuẩn bị được bơ thì chúng ta có thể sử dụng dầu ăn các bạn nha, nhớ nha. Đó. Các bạn nhìn nè. Thật là nhỏ lửa nha. Đó. Thật là nhỏ lửa. Rồi bắt đầu chảo nó nóng lên và bơ nó chảy ra nè, các bạn thấy không? Ta thấy bơ nó chảy ra nè, thấy không? Rồi chúng ta sẽ tiếp tục cho đường vào. Cái này mình chụm nhỏ lửa thôi các bạn nha, lưu ý với mình nha, chụm nhỏ lửa thôi. Mình vừa cho gia vị vào và mình vừa sử dụng đũa mình quơ. Rồi cho nước mắm vào. Mình cho hết vào cái bước này. Đó. Rồi mình sẽ cho tương ớt vào. Đó, các bạn thấy không? Mình sẽ cho tương ớt vào. Đó, đậy lên. Chúng ta đã chuẩn bị nè, ban
đầu nãy chúng ta sẽ cho ớt vào. Rồi chúng ta sẽ cho một cái muỗng cà phê nước cốt chanh vào giai đoạn này nha các bạn. Đó. Rồi đấy các bạn, cái nước mà chúng ta, cái nước mắm, đường và ớt bột của chúng ta nó kẹo như thế này nè các bạn, nó kẹo như thế này là chúng ta sẽ cho vào ha. Chúng ta sẽ cho cái phần nuôi rồi. Rồi chúng ta cứ quơ lên. Đó. Đó, chúng ta cứ quơ lên, trộn đều lên. Rồi, ở cái bước này chúng ta sẽ cho tỏi vào. Tỏi chúng ta cháy lúc nãy đó, chúng ta sẽ cho vào, cho hết vào luôn nha các bạn. Rồi. Đấy, mình sẽ quơ lên, tiếp tục quơ lên. Mình sẽ kìm nó nóng đó các bạn, mình khéo khéo để nó phẳng tay chúng ta đó. Các bạn nhìn hấp dẫn không? Đó, chúng ta cứ quơ như thế này cho tới khi mà nó khô rồi thì chúng ta nhắc xúc. Rồi đấy các bạn, mình cứ quơ như thế này lên nha. Là bắt đầu nó khô nữa, nó rớt cốp cốp rồi các bạn. Rồi chúng ta sẽ tắt bếp đi. Rồi chúng ta sẽ lấy nó ra. Chúng ta lấy nó ra. Bạn thấy nó hấp dẫn không? Đó, chúng ta cứ làm như vậy ha. Rồi lấy hết cái phần này ra là chúng ta đã hoàn thành cái món nuôi chiên bơ tỏi. Rồi. Rồi đây nè các bạn, đây là cái món nuôi chiên bơ tỏi mà Bích đã thực hiện trong tối nay. Nó rất là thơm nha các bạn, nó thơm và cái cọng nuôi rất là giòn và vừa ăn. Các bạn hãy cùng vào bếp làm thử xem là có thành công hay không. Các bạn thấy hay thì cho Bích một like và đăng ký kênh để theo dõi những cái video tiếp theo với những cái món ăn tiếp theo mà Bích sẽ chia sẻ ở những kỳ sau. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Tạm biệt và hẹn gặp lại.